Xuân xin chào cô chú, anh chị và các bạn. Nói đến bánh mì Hoa Cúc thì chắc chắn không còn xa lạ đối với nhiều người. Hiện nay có rất nhiều công thức làm bánh mì Hoa Cúc, nhưng hôm nay Xuân sẽ chia sẻ với mọi người một công thức làm bánh mà Xuân đã học và tham khảo rất nhiều cách làm khác nhau và đúc kết ra một công thức. Với công thức này, bánh để ở nhiệt độ phòng đến ngày thứ 3 thì bánh vẫn luôn mềm xốp và thơm ngon. Nếu cô chú, anh chị và các bạn thích thì hãy tham khảo cách làm bánh này của Xuân nha. Trước tiên thì mình sẽ đi kích hoạt men. Ở đây mình sử dụng 100ml sữa tươi không đường đã được làm ấm. Nhiệt độ sữa khoảng 30 độ C là hợp lý nhất. 20g đường cát, 4g men nở. Bây giờ mình sẽ trộn đều tất cả các nguyên liệu này lên. Sau đó đậy nắp lại và chờ 15 phút cho men kích hoạt. Trong khoảng thời gian chờ men kích hoạt thì mình sẽ chuẩn bị bột bánh. Mình sử dụng 320g bột mì đa dụng. Ở Việt Nam các bạn có thể sử dụng bột mì số 13 để làm bánh nhé. 50g đường cát. Tuy nhiên nếu các bạn ăn ngọt hơn thì có thể cho thêm đường. 30g sữa bột hoặc có thể thay thế bằng bột sư tử. 2g muối. Trộn đều tất cả các nguyên liệu này với nhau. Tiếp theo mình sử dụng 2 quả trứng gà với trọng lượng khoảng 110g. Một thìa cà phê tinh chất vani. Sau 15 phút chờ men kích hoạt, men nổi lên như gạch cua thì chứng tỏ các bạn đã kích hoạt men thành công. Mình tiếp tục cho lượng men này vào cùng với các nguyên liệu và tiếp tục trộn đều cho nó thành một khối bột liên kết. Sau khi trộn thành một khối bột liên kết thì bây giờ mình sẽ nhồi bột. Với công thức này, do lượng chất lỏng khá là cao, nếu nhồi bột bằng tay sẽ khá là vất vả, nên hôm nay mình sẽ sử dụng máy để nhồi bột. Trước tiên mình sẽ nhồi bột ở số 1 là 10 phút, sau đó cho bột nghỉ 2 phút. Với bột bánh mì Hoa Cúc này, mình sẽ rất là khó để nhồi bột bằng tay vì nó rất là dính. Trong khi đó mình sử dụng lượng bơ rất là nhiều, cùng với nhiệt độ của cơ thể sẽ rất dễ làm tách bơ, nên các bạn sử dụng máy để nhồi bột là tốt nhất. Sau khi cho bột nghỉ 2 phút thì mình tiếp tục nhồi bột ở số 2 là 8 phút, sau đó cho bột nghỉ thêm 5 phút nữa. Trong quá trình nhồi bột, nếu bột bị dính lên thành cối thì các bạn hãy dùng phới để gạt bột xuống nhé. Thi thoảng thì các bạn hãy dùng máy để kiểm tra bột. Các bạn có thể dùng tay hoặc cây đo nhiệt độ để kiểm tra xem bột có nóng không. Nếu nhiệt độ khoảng 27 độ C thì các bạn hãy cho bột và cây đánh bột vào trong ngăn mát tủ lạnh để ở đó khoảng 15 phút cho bột mát. Sau đó thì mình tiếp tục mang bột ra nhồi. Sau khi cho bột nghỉ 5 phút thì mình tiếp tục cho vào 150g bơ lạnh. Mình tiếp tục nhồi bột ở số 2 với thời gian là 15 phút. Ở đây mình sử dụng bơ không muối. Vì nhồi bột cùng với bơ lạnh nên mình có thể kéo dài thời gian nhồi bột hơn. Đối với một số loại máy nhồi bột có công suất thấp thì sẽ làm máy nóng rất là nhanh, nên trước khi cho bơ vào thì các bạn phải kiểm tra bột thật là kỹ. Nếu bột mát thì mình mới cho bơ vào nhé. Sau 15 phút nhồi bột thì bây giờ mình sẽ tiếp tục nhồi bột ở số 3 thêm 5 phút nữa. Các bạn lưu ý, tùy vào công suất và tốc độ của mỗi loại máy nhồi bột khác nhau nên thời gian nhồi bột có thể nhanh hơn hoặc là chậm hơn. Vì vậy các bạn hãy căn chỉnh thời gian nhồi bột cho thật hợp lý nhé. Nhồi bột như vậy cho đến khi bột kéo màng mỏng là được. Với tổng thời gian nhồi bột là 38 phút thì bột của mình đã rất là mềm mịn và có thể kéo được màng. Sau khi nhồi bột xong, mình quét vào tô một lớp dầu ăn mỏng để chống dính. Cho khối bột vào.
Dùng bằng bọc thực phẩm bọc kín lại và cho vào trong ngăn mát tủ lạnh, ủ từ 12 đến 15 giờ đồng hồ. Đây là bột của mình đã ủ trong ngăn mát tủ lạnh với tổng thời gian là 13 giờ đồng hồ. Và bây giờ mình sẽ mang bột đi cân và sau đó chia thành 3 phần bằng nhau. Trong làm bánh thì các bạn nên sắm một chiếc cân tiểu ly như này để cân nguyên liệu cho chính xác. Từ 3 phần bột này mình lại tiếp tục cân và chia thành 3 phần nhỏ bằng nhau. Trong khi bột vẫn còn lạnh thì mình tranh thủ lăn bột thành những trụ tròn. Trong quá trình lăn bột, nếu bột bị mềm ra thì mình tiếp tục cho vào ngăn mát tủ lạnh để ở đó khoảng 15 đến 20 phút để cho bơ đông lại. Sau đó thì mình tiếp tục mang bột ra lăn. Mình cứ làm như vậy cho đến hết các phần bột còn lại. Mình dùng bằng bọc thực phẩm bọc kín lại và cho vào ngăn đá tủ lạnh để ở đó 40 phút. Sau khi cho bột vào ngăn đá được 20 phút thì mình mang bột ra lật lại để cho bơ được đông đều. Sau 40 phút thì mình lấy 3 phần bột ra để tạo hình. Những phần bột còn lại thì mình tiếp tục cất vào trong ngăn mát tủ lạnh. Mình làm đến đâu thì mình sẽ sử dụng đến đó. Tránh trường hợp bột để ở ngoài lâu quá sẽ bị mềm ra và rất khó tạo hình. Mình sẽ cần một chút bột áo để chúng dính và dễ tạo hình hơn. Đặc biệt là để các que bột không bị dính vào nhau. Lấy một phần bột và lăn nhẹ nhàng thành hình que dài từ 25 đến 30 cm. Đối với các phần bột còn lại thì mình sẽ làm tương tự nhé. Trong quá trình lăn bột và tạo hình, các bạn nên nhanh tay để bơ không bị chảy. Bột bị mềm ra sẽ rất là khó tạo hình. Sau khi lăn được bao que bột dài bằng nhau thì bây giờ mình sẽ tạo hình cho bánh. Tạo hình bánh này rất là đơn giản. Các bạn cứ tưởng tượng như là mình đang tết tóc ấy. Tuy nhiên thì các bạn nên tết lỏng tay thôi, để lát nữa khi nướng bánh thì bánh sẽ nở và bung bím đẹp hơn. Đó, vậy là mình vừa tết xong một chiếc bánh rồi. Tuy nhiên, nhiều bạn rất là khéo tay nên sẽ tết đẹp hơn mình đấy. Ở đây mình sử dụng khuôn có kích thước 23 x 12 x 5 cm. Khuôn bánh của mình không có lớp chống dính nên là mình sẽ sử dụng giấy nến để lót. Còn nếu khuôn của các bạn có lớp chống dính rồi thì các bạn chỉ quét qua một lớp dầu ăn hoặc là một lớp bơ mỏng là được. Làm như vậy để khi bánh chín, mình lấy bánh ra sẽ được dễ dàng hơn. Đối với loại bánh này thì bạn có thể sử dụng rất nhiều loại khuôn và kích thước khác nhau. Vì vậy, các bạn hãy tự điều chỉnh lượng bột sao cho hợp lý với khuôn bánh mà các bạn lựa chọn nhé. Sau khi tạo hình xong, mình dùng màng bọc thực phẩm bọc lại và ủ ở nhiệt độ phòng với thời gian từ 3 đến 5 giờ đồng hồ. Mình chỉ cần cho bột bánh nở đến 2/3 khuôn là được nhé. Nguyên liệu để quét mặt bánh gồm có 1 lồng đỏ trứng gà và 10 ml sữa tươi không đường. Sau đó thì mình trộn đều lên. Ngay lúc này thì mình sẽ đi bật lò nướng ở nhiệt độ 170 độ C với chế độ nướng 2 lửa, cả lửa trên và lửa dưới. Đây là bột bánh của mình. Sau khi ủ 4 giờ đồng hồ thì bột đã nở lên được 2/3 khuôn.
Mình quét qua một lớp trứng sữa mỏng. Vì lúc này bột bánh rất là mềm nên các bạn hãy quét thật là nhẹ nhàng nhé. Nếu các bạn muốn bánh bung bím thì các bạn nên quét ở phần rãnh nhiều hơn. Sau khi quét mặt bánh xong thì mình trang trí bằng hạnh nhân thái lát và một số vừng trắng. Các bạn cũng có thể trang trí theo sở thích của các bạn nhé. Trang trí bánh xong rồi thì bây giờ mình sẽ mang bánh đi nướng thôi. Đặt bánh ở ngăn thứ 2 của lò nướng, tính từ dưới lên. Trước tiên thì mình sẽ nướng bánh với thời gian là 15 phút để mặt bánh được vàng đẹp. Sau 15 phút mình mở cửa lò và phủ qua một lớp giấy bạc và tiếp tục nướng thêm 15 phút để cho bánh được chín hết. Đây là bánh của mình đã nướng với tổng thời gian là 30 phút. Các bạn nhìn này, bánh của mình chín rất là vàng đều và cũng có bung bím. Vì khuôn của mình là khuôn sành sứ nên để chiếc bánh bung bím được đều và đẹp thì khá là khó. Nếu các bạn sử dụng khuôn inox, chắc chắn bánh sẽ chín đều và đẹp hơn bánh của mình đấy. Bánh rất là thơm bơ, mềm và nhẹ. Và đặc biệt là bánh có thể kéo sợi. Các bạn cứ tưởng tượng như là các bạn đang xé thịt gà ấy. Và chắc chắn là bánh sẽ rất là ngon rồi. Và bây giờ mình xin dừng video tại đây. Nếu các bạn thấy video này hay, ý nghĩa thì hãy ấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau.